Chào các bạn, lại là 5 phút thôi đây. Phần Lan là một quốc gia nằm ở Bắc Âu, phía đông của Thụy Điển, phía nam của Na Uy và phía tây của Liên bang Nga. Người Phần Lan đã định cư tại vùng đất mà ngày nay gọi là Phần Lan từ hàng nghìn năm trước. Đến thế kỷ 12, Vương quốc Thụy Điển tiếp quản vùng đất này sau cuộc thập tự chinh của vua Erik đệ 9 và nó vẫn là một phần của Thụy Điển trong gần 700 năm. Tới năm 1809, quân đội của Sa hoàng Alexander đệ nhất chinh phục Phần Lan và biến vùng đất này trở thành một đại công quốc độc lập của đế quốc Nga trong hơn 100 năm. Năm 1835, việc xuất bản sử thi dân tộc Phần Lan The Kalevala đã khuấy động chủ nghĩa dân tộc, mà sau này dẫn đến việc Phần Lan độc lập khỏi Nga. Ngày 6 tháng 12 năm 1917, Phần Lan tuyên bố độc lập. Tới chiến tranh thế giới thứ hai, Phần Lan đã chiến đấu với Liên Xô trong chiến tranh mùa đông từ năm 1939 đến năm 1940 và một lần nữa từ năm 1941 đến năm 1944. Từ năm 1944 đến năm 1945, Phần Lan chiến đấu chống lại Đức. Năm 1947, Phần Lan và Liên Xô ký một hiệp ước hòa bình dẫn đến việc Phần Lan nhượng vùng lãnh thổ Petsamo, cửa ngõ ra biển Bắc, cho Liên Xô thuê cảng Porkala và bồi thường một khoản chiến phí là 300 triệu đô la Mỹ, tương đương với tổng sản phẩm nội địa của Phần Lan năm 1939 và 3 tỷ 538 triệu đô la Mỹ thời giá 2021. Đổi lại, Liên Xô cam kết tôn trọng nền độc lập của Phần Lan và sẽ đem quân bảo vệ Phần Lan trong trường hợp Đức tấn công Phần Lan. Sự kiện này cũng dẫn đến việc hình thành lãnh thổ của Phần Lan ngày nay với diện tích là 338.424 km². Về địa lý vật lý, những ảnh hưởng đến địa hình của Phần Lan chủ yếu là các sông băng hình thành từ thời kỳ Kỷ băng hà. Khi băng tan kết hợp với xói mòn khiến địa hình Phần Lan khá bằng phẳng so với các nước Bắc Âu khác. Phần lớn là đồng bằng xen kẽ với các hồ nước và những ngọn đồi thấp. Điểm cao nhất của đất nước này là núi Hatia Tunturi, cao 1.328 m. Trước đây, khoảng 62% lãnh thổ Phần Lan nằm dưới mực nước biển. Quá trình băng tan cũng khiến lãnh thổ Phần Lan được giải phóng khỏi sức nặng khổng lồ của các sông băng và dần dần được nâng lên cho tới ngày nay. Ước tính diện tích của Phần Lan tăng lên khoảng 7 km² mỗi năm và quá trình này vẫn tiếp tục diễn ra. Cảnh quan hậu băng hà khiến Phần Lan có biệt danh là Land of Million Lakes. Tuy nhiên, trên thực tế, đất nước này có 187.888 hồ. Nhưng với số lượng này cũng khiến Phần Lan trở thành một trong số những quốc gia có nhiều hồ nhất hành tinh và chiếm 10% diện tích quốc gia này. Ngoài ra, Phần Lan cũng có tới 179.000 hòn đảo và là quốc gia có số lượng đảo nhiều thứ hai thế giới sau Thụy Điển. Phần Lan nằm ở vĩ tuyến 60 đến vĩ tuyến 70 độ Bắc, cho nên phần lớn lãnh thổ đất nước được mặt trời chiếu sáng liên tục suốt 24 giờ trong mùa hè. Nhưng mùa hè thường chỉ kéo dài 1 đến 2 tháng. Ngược lại, trong mùa đông lạnh giá và bóng tối bao phủ suốt 24 giờ một ngày, bắt đầu từ tháng 12 và có thể kéo dài đến tháng 5 năm sau. Chính vị trí địa lý và điều kiện khí hậu này khiến Phần Lan có biên độ nhiệt khá lớn. Nhiệt độ cao nhất vào ban ngày ở miền Nam của Phần Lan đôi khi cũng lên tới 25 độ C. Nhiệt độ cao nhất từng ghi nhận là 37,2 độ C vào ngày 27 tháng 9 năm 2010. Vào mùa đông, nhất là vào những tháng 1, tháng 2, nhiệt độ thông thường là âm 20 độ C. Và vào ngày 28 tháng 1 năm 1999, nhiệt độ thấp nhất được ghi nhận là âm 51,5 độ C. Phần Lan trở thành nơi lý tưởng nhất để ngắm Bắc Cực Quang. Tại Lapland của Phần Lan, nhờ việc không khí không bị ô nhiễm và nhiều khu resort được xây lên với điểm quan sát rất tốt, giúp du khách có thể chiêm ngưỡng bữa tiệc ánh sáng này một cách trọn vẹn nhất. Tại đây, một năm có tới hơn 200 đêm xuất hiện hiện tượng này, nhưng tháng 1 sẽ là thời điểm lý tưởng nhất trong năm để ghé Lapland ngắm Bắc Cực Quang. Quốc gia này, ngoài nhiều đảo, nhiều hồ thì còn là xứ sở của những khu rừng đại ngàn. Hơn 70% diện tích Phần Lan được bao phủ bởi những khu rừng. Độ che phủ rừng cao hơn bất kỳ quốc gia châu Âu nào khác và những khu rừng này có diện tích lớn hơn cả Vương quốc Anh. Các khu rừng của Phần Lan chủ yếu là cây thông Scotch, vân sam Na Uy và cây chăn Bạch Dương. Đây cũng là nguồn tài nguyên thiên nhiên đóng một vai trò quan trọng trong nền kinh tế của Phần Lan với sự phát triển của ngành công nghiệp gỗ và giấy. Riêng công ty UPM của Phần Lan hoạt động trong ngành công nghiệp sản xuất giấy và bột giấy có doanh thu năm 2018 lên tới 12 tỷ 400 triệu đô la Mỹ.
Đây cũng là quê hương của tập đoàn đa quốc gia Nokia, niềm tự hào quốc gia của Phần Lan. Nó hoạt động trong các lĩnh vực viễn thông, công nghệ thông tin và điện tử tiêu dùng. Năm 2000, trong thời kỳ bong bóng viễn thông, Nokia chiếm 4% GDP của cả nước, 21% tổng kim ngạch xuất khẩu và 70% vốn thị trường của Sở Giao dịch Chứng khoán Helsinki. Thời Hoàng Kim, thương hiệu này từng nắm giữ tới 41% thị phần điện thoại toàn cầu. Đây cũng là 2 trong 3 ngành công nghiệp hàng đầu của đất nước. Khoáng sản chính là ngành công nghiệp lớn thứ 3. Phần Lan là một trong những quốc gia khai thác mỏ hàng đầu ở châu Âu và ngành công nghiệp khai thác mỏ đóng một vai trò rất quan trọng trong nền kinh tế Phần Lan. Các hoạt động khai thác hiện tập trung xung quanh vàng, bạc, cadmium, titan, sắt, niken, chrome, coban, đồng và kim cương. Nhưng than bùn mới là khoáng sản có trữ lượng lớn nhất. Các mỏ than bùn bao gồm gần 1/3 diện tích đất nước, nhưng chỉ một phần nhỏ trong số đó là thích hợp cho sản xuất than bùn quy mô lớn. Nhìn chung, các hoạt động khai thác mỏ đã tạo ra 30.000 việc làm cho người dân. Tuy nhiên, 75% lực lượng lao động lại làm việc trong ngành dịch vụ, chẳng hạn như khách sạn và nhà hàng. Đối với nhiều người đi du lịch đến các nước Bắc Âu, phòng tắm hơi là một phần thiết yếu của trải nghiệm Bắc Âu và là một cách tuyệt vời để xoa dịu các cơn đau nhức sau một ngày hoạt động mệt mỏi như đi du lịch trượt tuyết, hay đơn giản là một cách thư giãn với bạn bè vào buổi tối. Đây cũng chính là thứ tạo nên sự khác biệt giữa Phần Lan so với phần còn lại của thế giới. Chỉ có hơn 5 triệu dân, nhưng đất nước này có tới hơn 3 triệu phòng tắm hơi. Phần lớn các hộ gia đình đều có phòng tắm hơi trong nhà của họ, và nhiều công ty lớn có phòng tắm hơi cho nhân viên. Chúng hầu như luôn được xây dựng bằng gỗ từ cây bạch dương. Đây cũng là quốc gia duy nhất tổ chức liên hoan phim mặt trời lúc nửa đêm. Trong các sự kiện diễn ra trong mùa hè, khi mặt trời xuất hiện liên tục trong hơn 2 tháng ở các vùng cực bắc của đất nước, thì liên hoan phim mặt trời lúc nửa đêm ở Sodankylä, Lapland là sự kiện độc đáo nhất. Năm 2015, đánh dấu kỷ niệm 30 năm diễn ra sự kiện, họ đã mời hàng chục nghìn khán giả quốc tế yêu điện ảnh đến xem phim dưới ánh mặt trời không bao giờ lặn. Phần Lan còn được biết đến với hệ thống giáo dục và nền kinh tế phát triển mạnh mẽ, được đánh giá là một trong những quốc gia yên bình và đáng sống nhất thế giới. Ngày nay, Phần Lan là nơi sinh sống của 5.525.000 người, với tổng sản phẩm quốc nội năm 2020 đạt 270 tỷ 640 triệu đô la Mỹ và thu nhập bình quân đầu người lên tới 48.985 đô la Mỹ. Nếu xét theo sức mua tương đương thì nền kinh tế Phần Lan đạt 275 tỷ 450 triệu đô la Mỹ và thu nhập bình quân đầu người đạt 49.855 đô la Mỹ. Tại đây, tất cả các bà mẹ khi sinh con đều được ở nhà với con trong gần 1 năm với đầy đủ tiền lương và các chế độ phúc lợi. Trẻ em sinh ra cũng được chính phủ trợ cấp 100 euro mỗi tháng cho đến khi đủ 18 tuổi và được sử dụng các phương tiện công cộng miễn phí ở hầu hết các thành phố. Với hơn 12,2% ngân sách chính phủ dành cho giáo dục, cho nên học sinh cũng không phải đóng học phí, không phải chi trả cho bữa ăn trưa tại trường, các tour du lịch, tham quan bảo tàng, hoạt động ngoại khóa, xe buýt đưa đón nếu nhà cách trường hơn 2 km, sách giáo khoa, tài liệu học tập, máy tính bảng. Mọi trẻ em đều đăng ký vào trường gần nhất. Tất cả các trường từ thành thị đến nông thôn đều được tài trợ cơ sở vật chất và trang thiết bị như nhau. Họ đã giữ vị trí đầu tiên trong chương trình đánh giá học sinh quốc tế PISA của OECD trong nhiều năm. Vào mỗi đợt tuyển dụng giáo viên tại Phần Lan, chỉ có 10% ứng viên đứng ở top đầu mới được duyệt trở thành giáo viên chính thức. Điều đó có nghĩa để trở thành giáo viên ở Phần Lan không hề dễ. Vì thế nên công việc sư phạm tại Phần Lan luôn được mọi người kính trọng và có vị trí cao trong xã hội, không khác gì nghề bác sĩ hay luật sư. Ngoài ra, năm 2021, Phần Lan tiếp tục được vinh danh là quốc gia hạnh phúc nhất thế giới. Báo cáo dựa trên các yếu tố như GDP, tuổi thọ, hỗ trợ xã hội, quyền tự do và tham nhũng. Tuy nhiên, đất nước này cũng có những mặt trái của cuộc sống. Chẳng hạn như dân số đang già hóa. Năm 2020, quốc gia này có tỷ lệ gia tăng dân số tự nhiên âm. Trong cả năm, chỉ có 49.987 trẻ sơ sinh được sinh ra và có tới 54.527 người chết. Mặc dù Phần Lan là quốc gia hạnh phúc nhất thế giới, nhưng tỷ lệ trầm cảm lại khá cao, có thể do liên quan đến khí hậu. Đất nước này có mùa đông kéo dài khiến thời tiết trở nên cực kỳ khắc nghiệt. Thời gian có ánh sáng mặt trời vào mùa đông rất ngắn, khiến phần lớn người dân sống trong bóng tối.
Phúc lợi cao đồng nghĩa với việc mức thuế thu nhập cao. Thuế thu nhập từ vốn đầu tư dao động từ 30% đến 34%. Thuế thu nhập đối với người làm công ăn lương từ 6 đến 31,25%. Thuế giá trị gia tăng lên tới 24%. Thuế chuyển nhượng đối với hầu hết các cổ phiếu là 1,6%. Đối với bất động sản là 4% và đối với cổ phiếu trong một công ty bất động sản là 2%. Tất cả thu nhập kiếm được của người dân đều phải chịu thuế quốc gia, thuế thành phố. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.